Các bạn thân mến, hôm nay Thao xin chia sẻ các bạn một món ăn chay rất hấp dẫn và đầy chất dinh dưỡng. Món này làm từ 3 loại nguyên liệu chính là đậu hũ nè, nấm và hẹ. Thì với cách chế biến này thì món ăn của mình sẽ không bị có mùi đậu hũ mà rất là thơm ngon. Cả nhà Thao, chồng và 2 đứa con, ai ăn cũng thích hết. Nếu các bạn muốn thì mình cùng vào bếp nha. Xin mời cả nhà hãy ủng hộ Thao bằng cách đăng ký kênh, like và bình luận. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đầu tiên là mình có một miếng đậu hũ cỡ 1 pound 454 gram. Mình lựa loại phơm nha, là cứng á. Nấm thì Thao chọn loại king mushroom thì trọng lượng là 300 gram. Các bạn có thể chọn bất cứ loại nấm nào. Và sau đó là hẹ. Mình chọn cỡ 1 bó đó. Bây giờ mình chuẩn bị mình đi rửa nấm. Thì cái nấm này á, là Thao cũng không biết là gọi bằng nấm gì nữa. Tại vì mình thấy nó ăn hoài ngon. Nó gọi là king mushroom á. Thì mình mua mình ăn thôi chứ mình cũng không có biết. Thì mình trước khi rửa thì mình cắt cái phần rễ đó cho nó sạch rồi mình rửa sau. Sau đó mình để đây rồi mình bỏ khoảng một hai muỗng muối á, rồi mình ngâm cỡ 10 phút. Bây giờ đậu hũ thì mình lấy ra xong rồi mình rửa sạch với nước mà đang chảy như vậy. Sau đó mình bỏ đậu hũ vô một cái tô và mình đổ nước sôi vào, mình ngâm khoảng 10 phút. Cái cách này thì để mình khử được cái mùi đậu hũ. Khi chế biến thì nó sẽ ngon hơn và để cho đậu hũ nó mềm hơn một chút xíu. Tại vì mình đậu hũ để trong tủ lạnh đó, thành ra mình làm vậy cho mềm hơn. Sau khi nấm đã ngâm muối thì mình rửa lại nước lạnh và mình lau khô. Sau khi nấm đã lau khô thì mình bắt đầu cắt nấm ra thành từng lát mỏng. Sau 10 phút ngâm trong nước sôi thì mình lấy đậu hũ ra, mình lau thật khô và cắt thành từng khối vuông. Còn hẹ thì mình cũng cắt ra từng khúc. Sau đó mình sẽ có một cái củ gừng cỡ bằng 2 ngón tay cái của mình. Và mình cắt sợi, sau đó mình cắt dọc lại. Kế đó mình sẽ có 2 cái đầu hành lá trắng. Mình cũng cắt nhỏ theo luôn, rồi bỏ chung với lại gừng. Kế đó mình có 2 cái trái ớt, một cái xanh và một ớt đỏ, mình cũng cắt nhỏ ra luôn.
Vì Thao muốn ăn cay cho nên Thao bỏ thêm một trái ớt cay nữa. Đây là 5 tép tỏi thì mình đánh dập ra và sau đó mình băm nó nhỏ ra. Và sau đó tỏi mình bỏ chung với hành và gừng luôn. Bây giờ mình chuẩn bị mình chiên đậu hũ nha. Mình bỏ dầu hơn nhiều chút để cho nó bớt hút cái dầu á. Mình nhớ là chiên sơ vàng mặt nhẹ nhẹ thôi, đừng có chiên mà là quá mà nó bị cứng nha. Cái này là Thao làm hơi quá rồi đó nó. Sau đó mình bỏ ra một cái rá để mà nó ráo dầu. Giờ chuẩn bị phần làm nước sốt thì mình có đây là 2 muỗng canh xì dầu nước tương, 2 muỗng canh dầu hào, 2 hoặc 3 muỗng canh rượu trắng nấu ăn. Sau đó mình quậy đều. Rồi mình bỏ vào 1 muỗng canh bột khoai tây hoặc là bột bắp. Rồi mình quậy đều cho tan những cái lợn gợn bột á. Sau đó mình cho vô 1 cốc nước, là khoảng 1 chén nước á. Rồi bây giờ mình đến giai đoạn chế biến món ăn thì mình bỏ vô cỡ 2 đến 3 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình đổ gừng, hành và tỏi vào, mình xào lên đều. Mình nhớ xào cho đến khi mà tất cả đều quyện vào nhau. Mình xào đến cho đến chừng nào mà nó vàng thơm á, nó bắt đầu có mùi thơm á thì mình bỏ ớt vô. Lúc này thì mình thấy chảo hơi khô á, mình nhớ bỏ thêm khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Mình xào như vậy cỡ khoảng 2 phút á, để cho tất cả nó đều thơm và nó chín. Thì mình bắt đầu mình làm bước kế tiếp là Thao sẽ bỏ vô đây là 2 muỗng canh cái sốt mà đậu nành nè. Đó, các bạn mua ở ngoài chợ châu Á cái nào cũng có hết. Rồi mình bỏ vào 2 muỗng canh sốt đậu nành. Cái sốt đậu nành này nó làm cho món ăn của mình thêm đặc biệt và nó có cái mùi vị rất là thơm ngon. Sau khi mình trộn đều tất cả các gia vị này rồi á thì mình chuẩn bị mình bắt đầu mình đổ nấm vô. Mình trộn đều nấm với gia vị cho thật thấm và đến khi nấm nó chín và có cái màu trong. Bạn thấy bây giờ nấm nó đã thấm tất cả gia vị và bắt đầu mềm rồi. Mình xào nấm cho thật là chín đến khi mà nó mềm hẳn nha. Quá trình xào nấm này Thao nghĩ cỡ khoảng 3-4 phút á. Khi nấm mà nó đã mềm chín rồi, mình bắt đầu bỏ đậu hũ vô, mình trộn đều.
Wow, thơm cả nhà luôn. Nhưng mà công nhận mình ăn cái này mình không có muốn ăn thịt luôn á. Cuối cùng á thì mình cho cái hỗn hợp này vô nha. Đó. Vô. Rồi mình để một chập cho nó thấm gia vị. Nhớ cho đi vô đây một muỗng đường lưng á, một súp á, là lưng. Không mấy đứa con của Thao á nó thích ăn lắm, nó nói là tàu hũ mà giống như thịt vậy đó. Rồi các bạn thấy ngon không? Các bạn nhớ để lửa riu riu và để trên bếp dày cỡ 5 phút nha, để cho gia vị nó thấm vào nấm và đậu hũ thì nó mới ngon được. Cái này là ăn hao cơm lắm nha. Các bạn có thể nêm lại tùy theo khẩu vị của mình nha. Còn đối với Thao công thức này là quá vừa rồi. Ngon quá. Sau 5 phút thì món ăn của mình cũng đã xong. Các bạn tắt bếp và bỏ lá hẹ vào trong. Thì cái giai đoạn này là quan trọng. Các bạn phải nhớ tắt bếp. Vì nếu mà các bạn để bếp và bỏ lá hẹ vô thì lá hẹ sẽ mất đi chất dinh dưỡng và nó không còn màu xanh đẹp nữa. Các bạn có thể bỏ lá hẹ nhiều ít tùy thích nha. Cái này là không có một cái công thức nào hết. Rồi bây giờ món ăn đã xong, mình chuẩn bị bỏ ra dĩa để sực phàn nha. Bây giờ cả nhà cùng ăn thử chung với Thao nha. Thao biết là nó sẽ rất là ngon, nhưng mà tại vì Thao đã ăn cái này nhiều lần rồi và Thao thấy ngon, Thao chia sẻ cho các bạn. Nhưng mà Thao cũng muốn ngồi ăn chung với các bạn đó, để mình cùng nhau mình thưởng thức cái món này. Rồi bây giờ mình thử nè. Rất là ngon luôn, mà vừa ăn lắm các bạn ơi. Ăn cái này á, các bạn có thể thay thế các cái loại nấm khác như là nấm rơm, những cái loại nấm mà tròn tròn mà tươi á, Thao nghĩ cũng ngon lắm, chứ không có cần là phải exactly là cái nấm mà Thao giới thiệu cho cả nhà nha. Rồi ôi, ngon lắm các bạn ơi. Ngon dễ sợ. Rất là thơm là từ vì nó có gừng nè, ớt nè. Thao kể cho các bạn nghe nha, hồi nãy á, hai đứa nhỏ ở nhà Thao á, nó thấy Thao chuẩn bị làm cái này nè, cái nó đòi đợi để nó ăn. Cái xong cái Thao mới nói là trời ơi mẹ làm chắc cũng còn hơi lâu, con lấy phở ăn đi, tại vì nhà có phở bò. Con nói không, con đợi, nó không chịu không ăn phở bò, nó đòi ăn cho bằng được cái món này. Thao nói trời ơi, mẹ vừa quay mà vừa làm á, nó cũng lâu lắm. Nếu mà Thao làm không á thì rất là lẹ, nhưng mà tại vì Thao phải quay rồi đó nha. Thao nói là bây giờ con ăn phở trước đi, ăn theo kiểu mà ăn lót dạ, rồi á lát nữa mẹ làm xong á rồi mẹ cho con ăn. Cái loại nãy làm xong á, trời ơi, hai đứa xuống nó ăn quá trời luôn á. Rồi Thao để dành lại chút xíu này để Thao ngồi ăn với các bạn nè. Nó ngon lắm luôn á. Đứa con là Thao á, hồi xưa nó không thích ăn nấm đâu, nhưng mà từ khi mà Thao làm những cái loại kiểu như vậy nè, nó ăn dữ lắm á, nó tốt cho sức khỏe. Thành ra Thao muốn con Thao nó ăn. Nãy ông xã Thao ăn á, ổng cũng không thích lắm, ngon lắm. Các bạn nhớ là mình mua cái sốt mà đậu nành á, soybean sauce á, mình về mình làm nha.
có cái sốt đó mà mình xào những cái món chay này rất là ngon. Nếu mà các bạn muốn mà đậu hũ á, mà nó mềm hơn á, thì các bạn đổ trứng vô rồi các bạn chiên giống như là cái video lần trước của Thao á. Tại vì á, lâu lâu mình ăn cái kiểu đó một lần thôi. Nếu mà mình ăn đậu hũ nhiều lần á thì mình không có nên đổ trứng vô. Tại vì á, đổ trứng vô với tàu hũ á thì nó hai cái nó có nhiều protein quá. Mình ăn á, lâu lâu á khi mình cắn cái hột mà đậu nành á ở trong cái sốt á, nó ngon. Các bạn làm theo cái công thức này nó rất là ngon. Mà Thao không biết là ăn chay theo kiểu đạo Phật là có nên ăn cay không, ăn ớt rồi đó, Thao không biết là có không á. Thôi đã đến lúc Thao tạm chia tay cả nhà nha. Thao xin gặp lại cả nhà trong những video kế tiếp. Nếu các bạn thích cái video này thì hãy nhớ đăng ký kênh nha. Tại vì là sắp tới Thao có thể là Thao sẽ ra nhiều những cái video khác để mà chia sẻ những món ăn mà Thao biết cho tất cả mọi người biết luôn. Thì cảm ơn cả nhà đã theo dõi video này và xin chào, hẹn gặp lại. Bye. Xin cả nhà nếu thích thì hãy bấm vào nút like, bình luận và đăng ký kênh cho Thao. Xin cảm ơn cả nhà nhiều.